Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại chia sẻ với các bạn một món ăn dân dã rất là đặc trưng của Việt Nam, đó là thịt rang cháy cạnh. Món này tuy nhìn vào thì đơn giản, nhưng mà làm sao để cho miếng thịt rang cháy cạnh mềm mọng, không bị khô cứng và teo tóp lại thì không phải ai cũng biết. Vì thế hôm nay mình làm một video để chia sẻ với các bạn cách làm này, hy vọng là sẽ giúp ích cho tất cả mọi người. Món này ăn thì hao cơm vô cùng luôn. Bây giờ các bạn vào bếp với mình nha. Hôm nay thì mình đang chuẩn bị sẵn ở đây một miếng thịt ba chỉ với khối lượng là 400g. Đó, miếng thịt ba chỉ của mình rất là đẹp, nó liền một khối như thế này, không có bị rời ra. Và với cách làm này thì mình sẽ thái thịt thành hình con chì thuôn dài. Thái như thế này thì miếng thịt vừa đủ để cháy cạnh, mà lại đủ cái độ dày để có thể giữ nước bên trong, vẫn mềm mọng. Còn nếu mà mình thái mỏng thì miếng thịt rất là dễ bị mất nước, và khi mà cháy cạnh sẽ trở nên khô cứng nha. Tiếp theo, thay vì sử dụng hành khô thì mình sẽ dùng ở đây là hành tây nhé. Hành khô thì có cái mùi thơm nồng, sử dụng hành tây sẽ mang lại cái mùi thơm thanh mát và ngọt hơn. Cái này mình học được của một nhà hàng cơm quê mình từng được ăn và mình thấy rất là ngon. Thái hình nửa múi cau, sau đó tách ra. Tiếp theo thì mình sử dụng một chút tiêu hạt nhé. Tiêu hạt thì có cái mùi thơm nồng và tươi hơn rất là nhiều so với tiêu đã được xay sẵn. Kết hợp với món này là quá chuẩn luôn. Mình cho vào túi đập dập ra để nó không bị bắn lung tung. Đó, rất thơm luôn. Và tiếp theo là cái bước quan trọng nhất mà mình muốn hướng dẫn tới mọi người. Thông thường thì mọi người sẽ đổ hết chỗ thịt này vào trong chảo, sau đó bật bếp và đun dần cho thịt nó ra nước, tiết mỡ và trở nên cháy cạnh. Thì làm theo cách đó miếng thịt sẽ rất là dễ bị mất nước, khô và cứng khi ăn. Hôm nay thì mình sẽ sử dụng cái phương pháp áp chảo trên lửa lớn với nhiệt độ rất cao, thì miếng thịt gần như là cháy cạnh ngay lập tức, không bị ra nước và ra mỡ quá nhiều đâu. Đầu tiên thì mình cho vào đây một chút xíu dầu ăn và vặn bếp mức lửa lớn nhất. Và phải để cho chảo thật là nóng, bắt đầu hơi bốc khói lên một chút thì mình mới cho thịt vào nha. Mình chia đôi cái phần thịt làm 2 lần. Lúc đầu thì mình không đảo lộn xộn lên luôn, mà để áp chảo cho cái mặt phía dưới nó xém vàng, sau đó mới đảo và lật lại. Thỉnh thoảng các bạn hãy lắc nhẹ chảo như vậy nhé. Rồi bây giờ mình mới đảo và lật lên. Đó, các bạn thấy chưa? Nhiệt độ cao sẽ làm cho bề mặt thịt gần như là cháy cạnh ngay lập tức, giúp giữ nước bên trong và thịt rất là mềm. Mình có thể là dùng đũa lật lên như thế này để áp chảo cho đều. Các bạn đừng ngại khi mà mình phải chia cái số thịt ra làm 2 hoặc 3 lần nhé. Vì áp chảo trên nhiệt độ cao thì miếng thịt cháy cạnh rất là nhanh. Mỗi lần như vậy chỉ rơi vào tầm khoảng hơn 2 phút thôi. Mình cứ đảo và lật trở đều trên lửa lớn cho tới khi cháy cạnh và vàng đẹp như vậy là được. Đó, không ra một chút nước nào luôn, và mỡ cũng tiết ra rất là ít. Mình làm nốt cái phần còn lại nhé. Nhớ là phải để cho chảo thật là nóng và lửa lớn liên tục nha. Như là ở nhà hàng ấy thì cái công suất của chảo và bếp nó rất là lớn so với một cái đĩa thịt mà người ta chế biến, thì mặc định sẽ đạt được cái hiệu ứng áp chảo như vậy mà họ không cần phải chia nhiều lần ra. Trút hết cái phần mỡ thừa ra. Bây giờ vẫn chiếc chảo đó thì mình thêm vào là 2 thìa canh nước mắm này, 1 thìa canh đường, tỷ lệ mắm với đường là 2:1 nha các bạn. Thêm vào 1 thìa cà phê mì chính để tạo cái vị ngọt umami. Hạt tiêu mình cho vào luôn. Bật bếp lửa vừa, đảo đều cho đường tan và sôi trở lại. Bây giờ mình trút hết thịt vào, đảo lên khoảng tầm 1 phút cho ngấm gia vị nhé. Cuối cùng cho toàn bộ số hành tây vào, đảo lên khoảng tầm từ 30 giây đến 1 phút nữa, tùy vào các bạn muốn ăn cái hành tây còn giòn hay là mềm nhé. Với cái công thức và tỷ lệ gia vị như vậy thì mình thấy rất là giống với nhà hàng mà mình đã từng được ăn. Xong thì mình cho ngay ra đĩa để không bị chín quá nhé. Vậy là mình đã chia sẻ xong món thịt rang cháy cạnh với cách làm hơi khác một chút, để cho miếng thịt tuy cháy cạnh nhưng mà vẫn mềm mọng, giữ được cái độ ngọt và không bị khô cứng khi ăn. Món này thì ăn hao cơm vô cùng luôn. Nếu mà các bạn làm thịt rang cháy cạnh và thường gặp một số các cái tình trạng như là bị ra rất là nhiều nước hoặc là khô cứng khi ăn, thì hãy thử áp dụng theo cái cách này của mình nhé.
Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.